Kiếp trước, bạn thân quét mã cô tơ tặng quà trên đường. Điện thoại tự dưng có FPP vui vẻ chọn lựa. Cậu ấy chọn cơ thể dễ thon. Tớ thì bỗng dưng tăng cân. Cậu ấy chọn quay lại với người cũ. Tớ với bạn trai chia tay luôn. Cậu ấy chọn mãi mãi dễ có con. Tớ đột nhiên gặp rắc rối lớn. Thế là lần này tớ nhanh tay quét mã trước. Chị ơi, quét mã cô tơ tặng của nha. Không quét, không quét. Tớ vội lôi điện thoại ra, quét cái vèo. Cô bé cầm mã cô tơ cười tề tết. Đưa tớ một con gấu bông rẻ tiền. Cảm ơn chị xinh đẹp. Chúc chị may mắn nha. Như Yên nhìn tớ với vẻ mặt ghét bỏ. Bây giờ lừa đảo đầy ra. Mã cô tơ gì cũng quét hả? Coi chừng mất sạch tiền luôn. Tớ chẳng thèm để ý lời Liễu Như Yên. Cố kìm tay run vì phấn khích. Thoát khỏi trang quét mã. Quả nhiên điện thoại tớ có thêm một FPP. Tớ mừng muốn hét mà kìm được mặt. Cuối cùng tới lượt tớ đổi vận rồi sao? Tô Huyền Huyền, tớ đang nói với cậu đấy. Nghe thấy không hả? Tớ ngẩng lên nhìn Liễu Như Yên trước mặt. Ghét cay ghét đắng trong lòng. Kiếp trước tớ van xin cậu ấy. Cứu tớ với. Nhưng cậu ấy chẳng thèm giúp. Tớ cố đè cơn tức xuống. Điều chỉnh cảm xúc nhanh gọn. Rồi nở nụ cười rạng rỡ. Nghe rồi, đương nhiên nghe rồi. Đi nào, mình đi ăn trước đã. Tớ vừa nói vừa khoác tay Liễu Như Yên rời đi. Ăn xong, tớ về ký túc xá tắm rửa. Ai ngờ vừa ra khỏi nhà tắm, đã nghe Liễu Như Yên nói. Hôm nay Tô Huyền Huyền ngốc nghếch ghê. Vì một con gấu bông rẻ tiền. Đi quét mã cô tơ ngoài đường. Đúng là có vấn đề. Thường thì mã cô tơ ngoài đường không nên quét bừa. Lờ dính virus thì sao? Đúng vậy. Giờ lừa đảo lắm trò quá. Phải cẩn thận nha. Tớ nhớ rồi. Cảm ơn các cậu nhắc nhở. Ngốc hết chỗ nói. Tốt nhất để người ta lừa hết tiền đi. Cho vài người biết đường mà khôn ra. Sở Vân Uyên mắt tối sầm nhìn về phía tớ. Chẳng hiểu sao. Kể từ lúc tớ quét mã xong, cậu ấy cứ lạnh nhạt với tớ. Giờ còn công khai mắng tớ nữa. Đừng nói vậy. Mấy người phát quà quét mã dai lắm. Có khi Uyển Uyển cũng bất đắc dĩ mới quét. Sao thế? Giờ tớ nhắc nhở tử tế cũng không được nữa hả? Nhưng cậu nói khó nghe quá. Được, từ nay tớ chẳng nói gì nữa. Xong chưa? Đúng là tốt bụng mà bị hiểu lầm. Trương Nhã Nhã chưa nói hết đã bị cắt ngang. Nói xong Liễu Như Yên bực bội đóng sầm cửa đi mất. Cậu ấy uống nhầm thuốc rồi hả? Có thể lắm, đến giờ ký túc xá đóng cửa. Liễu Như Yên vẫn chưa về. Tớ không gọi hỏi, Trương Nhã Nhã và Vương Lệ cũng chẳng để tâm. Dù sao trong ký túc xá này chỉ có tớ với Liễu Như Yên thân hơn chút. Tớ trèo lên giường, kéo rèm kín lại. Không gian riêng làm tớ thoải mái hơn. Giờ tớ mới thực sự cảm nhận tớ thật sự sống lại rồi. Đau khổ và uất ức kiếp trước vẫn còn rõ mồn một. Nhưng may quá, ông trời thương tớ, cho tớ chơi lại ván mới. Tớ cầm điện thoại, mở FPP vui vẻ chọn lựa. Trang FPP bật lên nhanh chóng. Vui vẻ chọn một trong 4. 1. Tiếng Anh qua cấp 6. 2. Da trắng dáng đẹp chân dài. 3. Cao thêm 10cm. 4. Giọng lovely ngọt ngào. Tớ nghĩ lại chút. Hồi đó Liễu Như Yên chắc chọn tiếng Anh qua cấp 6. Vì lúc đó tớ trượt. Còn bị thầy mắng thẳng mặt nữa. Phí tiền đăng ký thi. Nghĩ tới đây, tớ cười nhạt một cái. Đưa tay bấm da trắng dáng đẹp. Vài ngày sau, Liễu Như Yên tức tối xông vào phòng. Ném cuốn sách xuống giường tớ. Tô Huyền Huyền, cậu qua tiếng Anh cấp 6 thật hả? Sao có thể chứ? Sao lại không thể? Tớ âm thầm học hành chăm chỉ mà. Không thể nào. Nhớ lại xem kỳ trước cậu trượt bao nhiêu môn. Sao tự nhiên qua được cấp 6 chứ? Cậu gian lận đúng không? Ồ, vậy cậu đi báo cáo tớ đi.
Liễu Như Yên, cậu dở thì nghĩ ai cũng dở như cậu hả? Cậu đừng để tớ bắt được nhược điểm. Tớ coi như không nghe thấy. Vô tư lướt web về tiếng Anh cấp 4 đến 6. Người qua cấp 6 đáng ra là tớ mới đúng. Tớ liếc nhìn Liễu Như Yên. Cậu ấy trông thất thần. Mắt dán chặt vào màn hình máy tính. Miệng lẩm bẩm hư. Ban ngày mà nằm mơ giữa ban ngày. Vương Lực không nhịn được lừa một cái. Uyển Uyển, anh chàng đẹp trai khoa vật lý, cố ý gửi tặng cậu bó hoa này nè. Cửa phòng bật mở. Trương Nhã Nhã vừa cười vừa bước vào, đặt bó hoa lên đầu giường tớ. Chậc chậc, ông trời bất công thật. Không chỉ cho cậu qua cấp 6 một phát, mà còn làm nhan sắc cậu bùng nổ. Càng ngày càng xinh đẹp. Bất công quá, bất công. Thật hả? Có. Mà dạo này cậu rạng rỡ lắm. Như cả người lột xác tinh tế hơn. Trời ơi, bao người đang theo đuổi Uyển Uyển. Ghen tị muốn xỉu luôn. Tớ vốn đã nổi bật sẵn. Kể từ khi chọn da trắng dáng đẹp, ngoại hình càng thu hút hơn. Vài ngày trước bị chụp ảnh đời thường đăng lên tường tỏ tình, nổi tiếng nho nhỏ luôn. Người theo đuổi tớ hôm nay nhờ người gửi đồ. Trời ơi, Tú cảm giác được chú ý thích ghê. Tớ che giấu niềm vui trong lòng. Đừng nói bậy. Nào có khoa trương vậy, hừ, ngày nào cũng đi chơi với con trai tới khuya. Ngày nào cũng đi chơi với con trai tới khuya mới về. Được chăm sóc kỹ lưỡng đúng là khác hẳn ha. Tô Huyền Huyền, con gái nên tiết chế chút nha. Không thì coi chừng gặp rắc rối to đó. Cậu nói kiểu gì kỳ vậy? Người ta chỉ bình thường qua lại với bạn trai thôi. Mà thôi. Tớ còn nói cậu đâu mà cậu vội. Huyền Huyền, tớ chỉ muốn tốt cho cậu không giận tớ chứ. Tớ nhìn Vương Lệ dịu dàng, cười nói, Lệ Lệ này. Nghe bảo anh chàng hát khoa thiên văn trường bên Lâm Đông vừa cưa đổ một cô em cùng trường. Con tỏ tình siêu lãng mạn giữa trường nữa. Cảnh tượng cảm động muốn xỉu luôn. Cậu im ngay cho tớ. Ôi, xin lỗi nha, tớ quên mất Lâm Đông là bạn trai cũ của cậu. Liễu Như Yên mặt đầy căm tức. Nhìn tớ chằm chằm như muốn ăn tươi nuốt sống. Lâm Đông là bạn trai cũ của Liễu Như Yên, nhà có chút tiền, kiểu thiếu gia nhà giàu. Sau khi chia tay, Liễu Như Yên luôn muốn quay lại, kiếp trước. Cậu ấy chọn quay lại với người cũ. Chẳng bao lâu, tớ với bạn trai Thanh Mai Trúc Mã chia tay luôn. Kiếp này, tớ cũng cho cậu nếm mùi đau khổ vì chia tay. Tô Huyền Huyền, cậu phải biết giữ bạn trai mình chặt chút. Không thì sau này chia tay, chỉ còn là đồ ai cũng dùng qua thôi. Cậu nói gì vậy hả? Trương Nhã Nhã mặt đầy khó chịu. Liễu Như Yên, cậu nói khó nghe. Tớ nói sự thật mà. Không cần cậu lo hộ đâu. Liễu Như Yên thấy mình chiếm thế thượng phong, hừ cười đắc ý. Ngày hôm sau Liễu Như Yên từ ngoài về ký túc. Mặt mày hớn hở kiểu hả hê. Uyển Uyển. Tớ vừa thấy bạn trai cậu với một bạn nữ cùng đi thư viện đó. Bạn trai cậu với một bạn nữ cùng đi thư viện rồi kìa. Mau đi xem đi. Kẻo bạn trai bị người ta cuốn mất. Lúc đó khóc cũng chẳng có chỗ mà khóc. Nói xong cậu ấy đặt điện thoại trước mặt tớ. Trên màn hình là bạn trai tớ, Phó Nghệ, đang đi vào thư viện với một bạn nữ. Ảnh chụp khéo léo ghê. Phó Nghệ cúi đầu nói chuyện với bạn kia. Hai người đứng hơi gần nhau, nhìn cứ như có gì đó lãng mạn lắm. Tớ bình tĩnh úp điện thoại xuống bàn. Vừa nãy thôi, tớ nhận được tin nhắn báo lịch trình từ bạn trai. Anh với một bạn nữ đi thư viện bàn bài tập nha. Em nhớ ăn uống đúng giờ đó. Tớ chưa kịp trả lời thì Liễu Như Yên đã xông vào. Tớ mặt không cảm xúc nhìn cậu ấy. Hình như cậu ấy không ưng phản ứng của tớ. Hư, cười khẩy một cái. Vẻ mặt khiêu khích tôi trà. Có người sắp mất bạn trai rồi. Đáng đời thật đấy. Này Uyển Uyển, bạn trai cậu chán cậu rồi hả? Muốn đổi sang bạn gái mới rồi à? Sở Vân Uyên xen vào bất ngờ. Cậu đừng nói bậy. Cậu cái gì? Cậu cũng thích Phó Nghệ hả? Cậu chỉ biết nói nhăng nói cuội thôi à? Tớ giả bộ tức giận hét lên. Tớ phải đi tính sổ với anh ấy. Bình tĩnh nào Uyển Uyển.
Đừng nóng, đừng nóng. Phó Nghệ không phải loại người đó. Đừng kéo tớ, tớ phải đi tìm anh ấy. Tớ vùng vẫy chạy ra ngoài. Vương Lệ kéo Trương Nhã Nhã chạy theo tớ. Tớ chạy một mạch tới thư viện. Cố ý đi chậm lại, để Trương Nhã Nhã và Vương Lệ đuổi kịp. Uyển Uyển, đừng để ý lời Liễu Như Yên. Phó Nghệ tốt với cậu, tụi tớ thấy rõ mà. Anh ấy tuyệt đối không làm gì có lỗi với cậu. Đúng vậy, Liễu Như Yên cố tình cậu ấy buồn nên muốn kéo mọi người buồn theo. Tớ hiểu, vừa nãy tớ nóng quá. Đầu óc bốc hỏa luôn. Tớ đi vệ sinh chút nha. Tớ quay vào buồng vệ sinh, lấy điện thoại ra. MFPP vui vẻ chọn một trong 4. 1. Mua sắm online luôn ưng ý. 2. Tóc dày mượt mà, dịch chuyển tức thời. 4. Sở hữu 5 căn nhà ở thành phố lớn. 4 lựa chọn này tớ từng do dự mãi. Giờ tớ chẳng chần chừ bấm dịch chuyển tức thời, điều chỉnh tâm trạng. Thầm nhủ trong lòng, dịch chuyển tức thời, chớp mắt một cái. Tớ đã ở trong nhà vệ sinh ký túc xá. Tớ phấn khích đi qua đi lại. Thật sự thành công rồi. Tớ nghe tiếng Liễu Như Yên ngoài cửa. Hé cửa nhà vệ sinh nhìn ra. Liễu Như Yên đang cầm vòng tay, nhét vào tủ quần áo của tớ. Tớ nghe tiếng Liễu Như Yên từ bên ngoài. Hé cửa nhà vệ sinh lén nhìn ra. Liễu Như Yên đang cầm cái vòng tay của cậu ấy, nhét vào tủ quần áo của tớ luôn.